Cuộc hẹn của chúng tôi không rõ ràng. Mỗi năm gió lại đến bằng một ngày khác nhau. Nên vừa bước qua tháng 9, tôi bắt đầu dời chiếc chuông gió sang cửa sổ phía đông. Cuộc chờ đợi nhiều khi rất dài, đến nỗi quên phất đi. Để rồi một sớm mai, bỗng nghe hơi thở gió rất gần. Thoạt đầu, âm thanh ấy xẻ sàng từng giọt tinh tang, thoảng và e dè. Như ai đó đứng đằng xa, ngoắc tai nhẹ một cái. Như đang ngại ngần, không biết người xưa có còn nhớ ta không. Rồi nó mừng húm khi nhận ra tôi chẳng quên được nó bao giờ. Dù tôi đã để những chàng trai như Đờ, Ca, Mờ lãng phai tuốt luốt. Cái chuông gió với những âm thanh mỏng manh trở thành thứ đồ chơi lãng nhách, chẳng thể hiện nổi sự hừng hực dạt dào của nó. Bây giờ lớn thành một dòng gió sắp sải cuốn quýt xốc vào tấm tôn bên trái đông đã bị đứt đinh từ mùa trước. Cồn cào nồng nhiệt mà thiệt dịu dàng. Ôi gió chướng! Tôi thường đón gió chướng về với một tâm trạng lộn xộn, ngổn ngang. Mừng đó, rồi bực đó. Sao tôi lại chờ đợi nó? Chẳng phải năm nào cũng vậy. Lúc cầm cây chổi ra quét sân, đứng trong gió đầm đìa, tôi cũng buồn, buồn muốn chết. Trời ơi, gió này là sắp hết năm đây, sắp già thêm một tuổi đây. Mình đã kịp sống gì đâu, tai mình vẫn trắng như vậy. Mỗi lần gió về, lại cảm giác mình mất một cái gì đó không rõ ràng, không giải thích được, như ai đó đuổi theo đằng sau. Tôi gấp rãi ăn, gấp rãi nói, gấp rãi cười, gấp rãi khi ngày bắt đầu rụng xuống. Nhưng tôi vẫn mong gió chướng về. Sự chờ đợi đã thành thói quen của thời thơ dại. Khi gió bắt đầu hiu hiu se lạnh, đám con nít nhảy cà tưng, háo hức vỗ tay cười. Vậy là gần được sắm quần áo dép mới rồi. Nhà nghèo, cả năm chỉ được dịp này chứ mấy. Gió chướng và gió bất, với tôi là gió Tết. Dù từ khi bắt đầu mùa gió đến Tết, gần 3 tháng ròng, má tôi cũng coi nó là gió Tết. Nghe gió, má thuận miệng hát. Cấy rồi mùa qua sông cấy mướn, ông trời ổng thổi ngọn chướng, buồn cha chả là buồn. Rồi thở dài cái thượt. Lụi hụi mà hết năm. Dường như tâm trạng má khác tôi. Những sợi gió cứ như xốn sang vào nỗi nghèo túng, sợ không lo nổi một cái Tết tử tế cho cả nhà. Má tánh lo xa, chứ gió chướng vào thì mùa lúa cũng vừa chín tới, hy vọng rực lên theo màu lúa. Mùi rơm thơm ràng rụa thổi ngang đồng, nỗi buồn lo của má tan không thành tiếng, tan mau như sương. Đáng chờ đợi lắm, vì mùa gió chướng cũng là mùa thu hoạch. Gió thổi tạnh ráo những đôi chân suốt một mùa đầm đìa trên đồng bãi. Liếp mía đặt từ hồi tháng 2, tháng 3, đợi gió mới chịu già, nước ngọt và trĩu. Cầm khúc mía trên tay, nghe nặng trịch. Vú sữa chín cây lúc liễu, căng bóng, màu vàng lan dần từ đít những trái xanh. Trái tím càng tím liệm, nửa đêm dơi ăn rớt lịch bịch ngoài hè. Còn dưa hấu nữa,
Ôi chao! Bây giờ thì mùa trái cây kéo dài cả năm. Cảm giác thèm thuồng ngày đó không quay lại. Nhưng xẻ trái dừa đỏ, thưởng thức giữa cơn gió chướng hiu hiu, thấy đã hơn, đậm đà hương vị hơn nhiều. Ấy, lại cực đoan. Cảm xúc ngọt lành thời thơ ấu, chín mùi trong ký ức. Lúc lớn lên, gió chướng ám luôn vào những trang viết. Tác phẩm nào, tôi cũng cho gió lúc thấp thoáng, lúc ròng ròng thổi qua. Nhiều lúc hết hồn, chỉ chi tiết này thôi, mình cũng đang lặp lại. Mấy nhà phê bình không khinh khỉnh sao được. Những đám cưới được tôi cho xuất hiện trên cái nền gió này, nhưng chỉ là cái cớ cho buồn thẳm hơn, sắc lại trên những mối tình dang dở. Chắc tại gió quá dịu dàng nên cảm giác gần gợn buồn. Có cảm giác như gió mồ côi cúi đầu hiu hắt đi giữa đời. Hay tại tôi đã già, đã nhận ra không mùa vui nào là vui trọn. Con nít sướng rơn nhìn đám cưới đi qua, tự hỏi bà gì lỡ thời, sao lại buồn dữ vậy? Đứa cháu ngồi nhìn lớp da của ông ngoại mình bong ra rơi trên nền gạch, thắt lòng nghĩ về cái chết. Con đường thế ngoại sắp và tất phải về. Gió chướng với tôi, một đứa bắp bõm văn chương, nó gợi khủng khiếp. Tôi vẫn thường hình dung một mai mình đi xa, xa lắm, xa cả những mùa gió. Hoặc đọc, hoặc ai đó nhắc, chỉ gọn lõn hai từ gió chướng. Ngay lập tức, tôi sẽ chết giấc trong nỗi nhớ quê nhà. Và những hình ảnh quen thuộc, hàng hàng lũ lượt hiện ra. Những đùi rơm vướng quằn nhánh me, dòng bạc hà cháy lá, con nước rong linh đinh lém bờ sông. Má đứng dê lúa, cháu bay xà quần về cuối gió. Dài buồn cao quá lứa thắp lửa trên cao, tiếng chài quết bánh phòng thâm u trong rặng dừa nước. Trời lúc nào cũng mát liêu riêu, nắng thức rất trễ, tầm 8 giờ sáng mới thấy mặt trời ngai ngái lơi lơi. Nắng không ra vàng, không ra trắng, mây cụm lại rồi rã từng chùm trên đầu. Ở đó, siêu thị chất đầy những dưa hấu, dưa kiệu, dưa hành, bánh chưng, bánh tét. Liệu ở đó có ai bán một mùa gió cho tôi không?